7 thú vui ngông cuồng và khó hiểu của giới nhà giàu thế giới. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Nếu như có thật nhiều tiền, bạn sẽ làm gì? Xây biệt thự, mua siêu xe, sắm du thuyền. Đừng nói với Thế giới hôm nay những thứ này nữa, bởi nó sẽ chẳng thấm vào đâu so với một số thú vui không đụng hàng của không ít tỷ phú trên thế giới. Bởi có tiền mua tiền cũng được, nên dường như số tiền giới siêu giàu có trong tay cũng tỷ lệ thuận với độ dị trong cách chơi của họ. Và với những người bình thường như chúng ta, cách tiêu tiền của các tỷ phú sau đây có thể bị coi là quái gở, hoang phí, rảnh rỗi xin nông nổi. Bạn có tò mò giới nhà giàu thế giới tiêu tiền cho những thú vui như thế nào? Chúng ta hãy cùng xem video, các bạn sẽ biết 7 thú vui ngông cuồng và khó hiểu của giới nhà giàu thế giới. Bảy thú vui ngông cuồng và khó hiểu của giới nhà giàu thế giới. Mua đức sao khiêu dâm giá 175 tỷ. Một tin không vui cho các bạn nam có sở thích xem phim 18+, là mới đây, thiên thần phim khiêu dâm Takizawa Laura, người được mệnh danh là quốc bảo Nhật Bản, đã được một đại gia Trung Quốc mua đất 15 năm hoạt động với số tiền hơn 50 triệu tệ, tức là khoảng 175 tỷ đồng Việt Nam. Các bạn đoán xem, vị đại gia này mua ngôi sao khiêu dâm để làm gì? Thực ra cũng chẳng có gì phức tạp đâu các bạn. Trong suốt thời gian hợp đồng, cô nàng sẽ làm thư ký riêng, đồng thời hỗ trợ hình ảnh để giúp vị đại gia này phát triển công việc kinh doanh. Việc làm này không biết có hiệu quả không, nhưng trước mắt nó đã khiến những fan của cô nàng Takizawa Laura đau buồn vì không thể thấy thần tượng của mình trong 15 năm trời. Xếp gạch đá dưới siêu xe để làm kiểng. Có lẽ khi đã chán với những màn drift phá xe trên đường phố, giờ đây các đại gia Ả Rập đã có một thú chơi mới là xếp đầy gạch đá bên dưới gầm xe ô tô để làm kiểng. Những chiếc xe nạn nhân của các thanh niên Ả Rập này là những mẫu xe đời mới, thậm chí là còn rất mới với các thương hiệu như Toyota Avalon, Land Cruiser, Camry, FJ Cruiser, Mitsubishi Lancer, Mazda 6. Dù có giá trị tiền triệu đô, nhưng chúng lại bị đối xử không thương tiếc khi biến thành một bức tượng không hơn không kém. Vẫn chưa ai có thể lý giải được lý do tại sao họ lại chơi như vậy, nhưng không ít người bày tỏ sự tiếc nuối khi kẻ xài không hết, còn người tìm không ra. Tặng tiền cho người đến xem đám cưới. Thay vì trong ngày cưới, cô dâu và chú rể sẽ nhận được phong bì chúc mừng của những người tham dự, nhưng vì bạn có quá nhiều tiền, điều đó không còn quan trọng nữa. Bạn có thể sẽ không cần tiền mừng, thậm chí còn chi tiền ngược lại cho khách khứa đến tham gia hôn lễ. Bạn sẽ làm như vậy chăng? Rất khó nói, nhưng câu chuyện thật như đùa này đã diễn ra tại thành phố Đông Quang, thuộc tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, khi một cặp đôi đã tặng tới 40.000 phong bì đỏ cho những người đến xem đám cưới của mình. Được biết, tổng tiền cặp đôi vung tay cho người dân lên tới 90.000 nhân dân tệ, khoảng 307 triệu đồng. Treo thưởng 1 triệu đô cho ai khỏa thân trước Obama. Tỷ phú thích chơi chọi người Anh, Anki David đã từng tuyên bố rằng bất cứ ai dám khỏa thân trước mặt ông Obama và đọc thật to 6 lần địa chỉ website của ông sẽ được tặng 1 triệu đô la Mỹ. Những tưởng số tiền thưởng sẽ bị treo ở đó mãi mãi, nhưng có một thanh niên đã hoàn thành thử thách và giúp cho thú vui chẳng giống ai của Anki thành hiện thực. Ngay sau khi đoạn video và những hình ảnh trong trạng thái trông như nhộng của Rodriguez được phát đi, Anki David đã trả đủ số tiền thưởng cho anh chàng 24 tuổi này bằng tiền mặt. Chi 500.000 đô la Mỹ để ăn tối với cô Kim siêu vòng 3. Một buổi ăn tối với một cô nàng diễn viên bốc lửa nhưng mất tới 500.000 đô la Mỹ. Có bạn nam nào của chúng ta dám chi không nhỉ? Chắc là không có ai đủ can đảm để giơ tay khi phần lớn chúng ta đều là những người làm công ăn lương. Nhưng nếu bạn là một tỷ phú thì chuyện này nhỏ như con thỏ. Chính vì có quá nhiều tiền nên tỷ phú Richard Luguer, Áo, đã không ngần ngại bỏ ra 500.000 đô la Mỹ chỉ để có một buổi ăn tối với cô Kim siêu vòng 3, Kim Kardashian, trong khi tham dự vũ hội Opera Ball được tổ chức tại Áo. Tuy nhiên, sau bữa ăn tối đó, vị tỷ phú này tỏ ra không hài lòng cho lắm vì cô Kim không làm được những gì chương trình đã định sẵn. Thật lãng phí, nhưng đó lại là thú vui khó hiểu của những người lắm tiền nhiều của. Thuê hãng một quốc gia. Với những người bình thường, chỉ cần thuê một khách sạn sang trọng hay một nhà khách hoàn hảo ở một địa điểm lý tưởng là đã có một kỳ nghỉ đáng nhớ. Nhưng đối với những người thừa tiền, họ có thể thuê cả một đất nước, chẳng hạn Công quốc Liechtenstein. Bắt đầu từ năm 2011 đã cho ra đời dịch vụ cho thuê cả đất nước với trị giá 70.000 đô một đêm.
Cái giá này không chỉ cho phép người thuê được mang theo 150 khách mà còn cho phép điều chỉnh tên một số đường phố theo tên người thuê cũng như có đồng tiền tạm thời mang hình ảnh người thuê. Ngoài ra, người thuê còn được quyền chỉ huy lực lượng cảnh sát địa phương, nếm rượu vang với người đứng đầu với nhà nước và bàn về một số vấn đề của đất nước. Có bạn nào muốn thử dịch vụ này không nhỉ? Có cây ATM riêng. Bạn có hay gặp phải trường hợp cây ATM hết tiền hoặc phải chờ đợi khi có quá nhiều người đến giao dịch ở cây ATM trong khi bạn đang rất cần rút tiền? Chắc chắn là ai cũng đã gặp phải. Vậy thì bạn thử làm giống như anh chàng vận động viên bóng rổ Dishon Stevenson. Anh ta đã yêu cầu lắp một cây ATM ngay trong nhà bếp của mình để tiện cho việc rút tiền. Hình ảnh trên được Stevenson chia sẻ trên Instagram vào năm 2012. Stevenson kiếm được hàng chục triệu đô la mỗi năm từ tiền lương và tiền tài trợ. Vận động viên này đã yêu cầu cây ATM phải có đầy khoảng 20.000 đô la Mỹ để đủ dùng trong 2 tháng. Nếu có nguồn thu nhập khủng như thế, bạn cũng nên đặt một cây ATM trong nhà, còn không thì khó chịu chen chúc nơi công cộng. Dù rất tiếc nhưng video của chúng ta phải kết thúc. Bạn có ý kiến gì về nội dung video hôm nay thì hãy để lại cho chúng tôi trong phần bình luận nhé. Hãy like và chia sẻ để có thêm nhiều người cùng khám phá những thú vui ngông cuồng và khó hiểu của giới nhà giàu. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!